Trong một gia đình, lời nói có thể tạo nên sự hòa thuận, vui vẻ, cũng có thể gây ra mâu thuẫn, bất hòa. Lời nói có thể tiếp thêm động lực, truyền cảm hứng hoặc có thể làm mất đi ý chí sinh tồn của một người. Mến chào quý khán thính giả. Ta có thể nhìn được tấm lòng của một người từ khuôn mặt của người đó. Một người chân thành sẽ chứng tỏ bằng hành động chứ không phải bằng lời nói định bợ, lấy lòng. Người xưa có câu, diện tướng hiện nội tâm, cử chỉ hiện tính cách, khẩu đức hiện nhân phẩm, ám chỉ rằng ta có thể nhìn được tấm lòng của một người dựa vào khuôn mặt của họ, nhìn thấy bản chất của một người dựa vào hành vi của người đó, cũng như phẩm cách của họ dựa vào lời nói. Người có phúc đức, chân thành sẽ không nói lời nhảm nhí, nịnh bợ mà thường suy nghĩ cẩn thận trước khi nói điều có lợi ích cho người và cho bản thân. Phật dạy con người sinh ra có 3 nghiệp lớn, đó là thân nghiệp, khẩu nghiệp và ý nghiệp. Khẩu nghiệp gây ra từ lời nói là một trong những nghiệp nặng nhất. Người xưa có câu, đa ngôn đa quá, người càng nói nhiều thì lại càng dễ gây chuyện, mắc lỗi. Trong nhà Phật, khẩu nghiệp là nghiệp gây ra từ lời nói, là một trong những nghiệp nặng nhất. Khẩu nghiệp có thể dẫn đến những quả báo nguy hiểm, gây ra hậu quả nghiêm trọng, ảnh hưởng tới sự tái sinh của chúng sinh trong cõi sinh tử luân hồi. Bởi vậy, để tránh khỏi khẩu nghiệp, tốt hơn hết mỗi người nên tự dặn lòng mình, tránh xa 4 lời nói kém duyên này kẻo rước họa vào thân. 1. Lời nói mỉa mai, đâm chọc. Không phải ai cũng nhận ra rằng ta đối xử với người khác như thế nào, thì những người xung quanh sẽ đối xử lại với ta như thế đó. Đó là luật nhân quả ở đời ta. Muốn trở thành người tốt, tâm tĩnh, hướng thiện thì trước hết phải đối xử tốt với người khác trước. Những kẻ hay nói lời mỉa mai, đâm chọc thường là những kẻ nông cạn, hời hợt, phạm phải ác nghiệp là lưỡng thiệt. Trong cuộc sống, có nhiều người luôn buông lời nói mỉa mai, chế giễu, cho dù người khác có đạt được thành tựu gì thì họ cũng không thể nói tốt được. Những người như vậy thường là những kẻ nông cạn, hời hợt, phạm phải ác nghiệp là lưỡng thiệt. Mọi chuyện trên đời đều là vô thường, mọi hành động ta làm ngay cả chỉ xuất hiện trong suy nghĩ cũng được coi là nghiệp lực, có tác động qua lại theo quy luật nhân quả. Những gì ta làm với người khác hôm nay, hoàn toàn có thể ứng nghiệm lại với ta mai này, dù là trong kiếp này hay các kiếp sau đó nữa. Lời nói sẽ ảnh hưởng tới tâm hồn của một người ở mức độ nào đó, có thể tác động tới cả chí hướng và phước báo của họ cả đời. Nếu ta không thích đối phương hoặc có hiềm khích với một người, tốt hơn hết hãy tránh xa người đó, đừng buông những lời nói cay nghiệt, độc ác. 2. Lời nói sai sự thật. Một trong 4 ác nghiệp về khẩu nghiệp là vọng ngữ, tức là những lời lẽ dối trá, bịa đặt, không đúng sự thật. Trong nhà Phật có lời dạy rằng, các đệ tử không được vọng ngữ, không nên tùy tiện nói vọng ngữ. Ý nói ta không nên nói những lời giả dối, mà phải giữ tâm trong sạch, sống đúng đạo đức. Vọng ngữ là dù tâm biết rõ điều đấy không có thật, nhưng vì muốn dối lừa, mê hoặc người khác mà nói ra lời giả dối, nhìn lại hóa ra tự dối gạt mình. Nhiều người khi gặp hiềm khích với người khác, thay vì nói thẳng trước mặt, nói ngay để giải quyết vấn đề, lại thích kiểu nói xấu sau lưng, thậm chí chơi xấu người khác, bơm đặt, bịa chuyện. Họ cứ tưởng như vậy là hay, là hả dạ, là thắng lớn, nhưng thực chất ai nấy cũng đều hiểu rõ bản chất, chỉ là họ quá đắm chìm vào cái thắng trước mặt mà tự kéo mình vào vòng xoáy thị phi. Nhiều người khi gặp hiềm khích với người khác, thay vì nói thẳng trước mặt để giải quyết vấn đề, lại thích kiểu nói xấu sau lưng, thậm chí chơi xấu người khác. Càng bàn nhiều về một người thì ta lại càng dễ làm mất lòng người khác, bởi không ai là có quyền phán xét bất kỳ ai. Những gì ta nói hôm nay hoàn toàn có thể được lan truyền, cho dù có là cuộc trò chuyện riêng tư đi chăng nữa. Một khi có người thứ 3 biết được, thì sẽ có người thứ 4, thứ 5 biết chuyện đó. Trong cuộc sống, rất nhiều những mâu thuẫn, tranh chấp không đáng có xảy ra là bởi những lời bịa đặt, sai sự thật mà ra. 3. Lời nói phóng đại, vô lý. Một người nếu chỉ nói những lời phù phiếm, phóng đại và vô lý, tức là tính cách và tâm hồn anh ta có vấn đề. Chẳng hạn, một người khi mới bắt tay vào một nhiệm vụ, thường hay nói suông, phóng đại, nói những điều cao siêu, nhưng thực ra chưa bao giờ làm được. Điều đó làm mất uy tín và danh dự của bản thân, sẽ chẳng ai tin vào những lời nói phóng đại, vô lý. Quả thực,
Con người vẫn luôn thích những người thành thật, chân thành hơn là những kẻ hay nịnh bợ, lèo mép. Ta nên bớt nói những lời vô lý, phóng đại, như vậy nếu chẳng may có vấp ngã, thất bại, sẽ tránh được nỗi nhục sau này. 4. Lời nói cay độc, khó chịu. Nghiệp từ lời nói là lỗi mà con người dễ mắc phải nhất. Trong 10 điều ác thì ác khẩu là những lời nói thô tục, cay độc, khó chịu, xúc phạm người khác, khiến người khác bị tổn thương, đau khổ. Đức Phật dạy rằng, bất cứ lời gì thô ác, tàn ác, khiến người đau khổ, khiến người tức giận, liên hệ đến phẫn nộ, không đưa đến thiền định, người ấy nói những lời như vậy. Những người hay nói lời thô ác, cay độc, sẽ khó mà có tâm trong sạch, an tĩnh. Lời nói của một người có thể phản ánh được tính cách và tâm hồn của người đó. Chẳng hạn, một người có tính cách lạc quan, tích cực sẽ luôn nói được những lời tích cực, ngọt ngào dù là trong bất cứ hoàn cảnh nào. Trái lại, kẻ ác khẩu sẽ luôn đổ lỗi, nói lời cay độc, cho rằng chỗ này không được, chỗ kia chưa tốt, dù mọi thứ có tốt đẹp cũng không buông được một lời hay ho, nhẹ nhàng nào. Trên đời này luôn đầy ắp những khó khăn, gian khổ, là những nghiệp báo mà chúng sinh phải trả. Nếu ai cũng thở dài, than thân trách phận mà không chịu vượt lên nghịch cảnh, hành động để thay đổi, thì mãi mãi vẫn chìm trong tăm tối, tâm không trong sạch, thanh tĩnh, mãi không giải thoát khỏi cõi sinh tử luân hồi. Người xưa có câu, học ăn, học nói, học gói, học mở. Nếu muốn tương lai tươi sáng hơn, hãy nhìn đời với con mắt tích cực hơn, mà tốt hơn hết là ta nên thay đổi ngay từ cách ăn nói. Học cách nói lịch sự, duyên dáng, dễ nghe, tránh khẩu nghiệp để tạo thành phúc đức thiện lành, khi đó sẽ có nhiều người quý mến và muốn thân cận bạn. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại.